Xin chào các chỉ huy Warpath. Trong video clip ngày hôm nay thì Ad sẽ giới thiệu với các chỉ huy một vị sĩ quan mới xuất hiện ở trong bản cập nhật 11.4 dành cho máy bay ném bom. Chúng ta hãy cùng xem sĩ quan đó là gì nhé. Ở bản cập nhật 11.4 chúng ta sẽ có cơ hội mở khóa được một sĩ quan mới có tên là Tiên binh Bình Minh. Sĩ quan này thuộc thế hệ thứ tư dành cho máy bay ném bom và có khả năng sở hữu kỹ năng. Sĩ quan này là một sĩ quan của Nga và yêu cầu rất đơn giản, các chỉ huy chỉ việc nâng cấp đơn vị không quân bất kỳ lên đến cấp 80 là chúng ta có cơ hội mở khóa được cô nàng này rồi. Và chúng ta sẽ cùng xem bộ kỹ năng của cô nàng này ở dạng thức tỉnh thì sẽ có điều gì đặc biệt nhé. Rồi, đây là phần tạo hình của cô nàng Tiên binh Bình Minh ở dạng thức tỉnh. Chúng ta thấy cô mặc bộ đồ trắng của không quân rất đẹp. Rồi, chúng ta sẽ cùng xem kỹ năng của cô nàng này có điều gì đặc biệt nhé. Kỹ năng chiến thuật của cô nàng này đó chính là cô có khả năng ném ra một quả bom với hệ số sát thương là 2000, đồng thời có khả năng gây thêm hệ số sát thương 200 cho mỗi binh đoàn địch đứng xung quanh mục tiêu bị ném bom nữa. Với một ô ở trên bản đồ thì có tối đa khoảng 6 mục tiêu đứng xung quanh của cái đơn vị đó. Do đó là quả bom của cô nàng này có thể gây ra được lượng sát thương lên đến 3200 điểm hệ số. Kỹ năng thứ hai là một kỹ năng dạng tấn công có thể được học cho tất cả các đơn vị không quân. Đó là tăng cường độ sát thương của binh đoàn tướng này thêm 20% nữa thôi. Và kỹ năng thứ ba cũng là một kỹ năng dạng tấn công nhưng chỉ dùng cho máy bay ném bom. Đó là tăng hỏa lực cho máy bay ném bom của tướng này thêm 40%. Kỹ năng thứ tư là một kỹ năng dạng đặc biệt cũng chỉ áp dụng riêng cho các máy bay ném bom, có tên là kiên định bất khuất. Kỹ năng này khi bị tấn công, binh đoàn máy bay ném bom của tướng này có xác suất 20% nhận thêm một tấm khiên có hệ số 900 trong 2 giây. Có thể kích hoạt được kỹ năng này mỗi 4 giây một lần. Cái kỹ năng đặc biệt của cô nàng Tiên binh Bình Minh này nó khá giống với kỹ năng đặc biệt của nữ xà vương khi đều có khả năng bung ra một lớp khiên với xác suất là 20%. Tuy nhiên của nữ xà vương là hệ số khiên chỉ có 500 thôi. Còn cô nàng của chúng ta cái hệ số khiên lên đến 900 liền. Và kỹ năng thức tỉnh khi chúng ta sở hữu tất cả các kỹ năng này lên level 5 chính là kỹ năng chiến thuật mà Ad vừa cho các bạn xem. Còn kỹ năng ban đầu của cô nàng này chỉ là gây ra một quả bom có một hệ số sát thương là 1800 thôi. Rồi, về cặp sĩ quan đi kèm với cô nàng này thì Ad có thể khuyến khích các chỉ huy lựa chọn là anh chàng đại bàng độc hành. Đây là sĩ quan dường như là tốt nhất đi kèm với cô nàng Tiên binh Bình Minh, bởi vì anh chàng này có thể triển khai cho tất cả các đơn vị máy bay ném bom của Liên minh Tự do, của Đảng Trật tự và của Sư đoàn Tiên phong đều được cả. Bởi vì hệ số sự gây ra sát thương kỹ năng đến từ anh chàng này là một con số rất lớn. Đồng thời anh chàng này có những kỹ năng có thể giúp cho chiếc máy bay của chúng ta thêm cứng cáp hơn, liên quan đến khả năng chống chịu nghênh kích hoặc là tăng độ ổn định dành cho máy bay ném bom, và đồng thời cũng tăng thêm hỏa lực dành cho máy bay ném bom của chúng ta nữa. Và đây là cặp bài rất tốt dành cho các chỉ huy nếu như chúng ta muốn đầu tư vào lực lượng không quân tốt. Về học tập kỹ năng thì với những kỹ năng cơ bản của cô nàng này thì các chỉ huy sẽ có hai hướng học tập. Hướng thứ nhất là chúng ta sẽ đầu tư tăng cường thêm khả năng gây ra sát thương dành cho các đơn vị mặt đất. Hướng thứ hai, chúng ta có thể học các kỹ năng tăng cường khả năng kháng sát thương cho máy bay ném bom của chúng ta thêm cứng cáp hơn. Và tùy thuộc vào mục tiêu mà chúng ta nhắm đến ở trên chiến trường là gì, các chỉ huy hãy linh hoạt trong việc lựa chọn các kỹ năng. Trên màn hình, Ad tư vấn cho các chỉ huy có thể lựa chọn kỹ năng tấn công của anh chàng ngôi sao đang lên, có khả năng tăng cường 40% hỏa lực, và một kỹ năng cân bằng của cô nàng nài ngựa không trung, có khả năng cung cấp thêm 20% hỏa lực và 20% sinh lực nữa. Bộ học tập kỹ năng này chỉ là giá trị tham khảo. Các chỉ huy hãy dựa vào điều kiện kinh tế của mình mà lựa chọn bộ kỹ năng làm sao cho nó hợp lý. Hy vọng là với những thông tin như vừa rồi thì các chỉ huy đã có thêm những sự lựa chọn cho lực lượng không quân của mình. Và chúc các chỉ huy xây dựng được lực lượng không quân tốt
sở hữu được những chiến báo tốt ở trên chiến trường. Còn cuối cùng, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các chỉ huy ở trong các video clip tiếp theo.